Xin chào các bạn, chúng ta cùng học tiếng Việt lớp 1 nhé. Bắt đầu học thôi nào. Om. Om om. Som. Sờ om som sắc som. Trái khóm. Khờ om khóm sắc khóm. Đom đóm. Đờ om đom sắc đóm. Om hoa và om thường. Giỏi quá, bạn đã hoàn thành bài học này. Bạn Bi thích ăn những cái bánh nào? Om. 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 Ốp. Om. Ốp. Om. Om. Ốp. Ốp. Om. Ốp. Om. Thật bất ngờ, bạn đã tiến bộ rất nhiều. Om. Bạn hãy chạm vào nút bên dưới để quay về một lục.